Trước những khó khăn trong cuộc sống, ngoài học cách đối mặt với vấn đề, chúng ta cần thay đổi nhận thức, tư duy, tự tin bắt đầu cho những thử thách mới. Sau đây là những suy nghĩ mà bạn phải có khi đối mặt với những khó khăn, thử thách. 1. Hãy học cách chấp nhận sự thật. Trong cuộc sống này, sẽ không ai để ý đến những nỗi cô đơn của bạn, không ai quan tâm đến những nỗi buồn hay sự uất ức của bạn. Vậy nên, khi đối diện với thực tế, những chuyện đau lòng hay sự uất ức, chính bạn phải biết chấp nhận rằng mọi thứ trên cuộc đời này không phải lúc nào cũng như ý muốn của chúng ta. Nếu bạn không thể thay đổi được sự việc, sự vật đã xảy ra thì hãy học cách chấp nhận nó, coi là điều dĩ nhiên. Vận mệnh của bạn do bạn lựa chọn, cuộc sống của bạn thành công hay thất bại phụ thuộc vào chính bạn mà thôi. Sống là đôi khi chúng ta phải học cách chấp nhận và từ bỏ. Nhưng hãy nhớ rằng, từ bỏ không phải là yếu đuối mà là để mở ra cơ hội tốt hơn cho mình. 2. Bạn phải rút ra bài học từ những thất bại. Muốn đạt được thành công, ta bắt buộc phải qua nhiều trải nghiệm và không có trải nghiệm nào lại phù hợp hơn sự thất bại để ta rút ra được những bài học quý giá. Những thất bại cũng là cầu nối để bạn sống thật với chính mình, trưởng thành hơn và nhận ra những khuyết điểm, sai sót để sửa chữa thay vì chạy trốn. Thất bại chỉ thực sự thất bại khi bạn không chiến thắng được chính bản thân mình, không tin vào mình và lựa chọn buông xuôi. Và điều ấy có nghĩa là bạn không còn là bạn nữa, chính bạn không sống mà chỉ là đang tồn tại. Hãy nhớ rằng khi nhìn lại đời mình trong những giờ phút hiên ngang chống chọi với mọi nghịch cảnh, bạn sẽ thấy rằng những khoảnh khắc bạn sống thực sự là những lúc bạn làm được điều gì đó hết lòng. Vậy nên, khi gặp thất bại bạn đừng bao giờ bi quan, hãy hết lòng vì ước mơ và nhất định chúng ta sẽ làm được, chúng ta sẽ thành công. 3. Không đem hoàn cảnh bản thân so sánh với người khác. Mỗi con người khi sinh ra đã là một cá thể riêng biệt. Bạn là ai không quan trọng ở cách sống và cách xử lý công việc của bạn mà thôi. Có thể cùng một hoàn cảnh nhưng cách xử lý của mỗi người sẽ có sự khác nhau và cuộc đời chúng ta cũng vậy. Khi gặp khó khăn, bạn không nên đem mình ra so sánh với người này hay người kia, bởi họ không phải là bạn và việc so sánh này sẽ không cho bạn câu trả lời. Hãy loại bỏ sự so sánh, những suy nghĩ tiêu cực ấy ra khỏi tâm trí và tìm các cách vượt qua rắc rối mình đang gặp phải. Có rất nhiều người luôn cố gắng biến mình trở thành một người khác, vì họ nghĩ rằng điều đó sẽ mang lại thành công cho bản thân. Nhưng thực tế, nếu bạn cứ gắng gượng làm những việc mà bạn không có đam mê, hứng thú và nghĩ rằng nó sẽ đem lại lợi ích cho bạn thì bạn đã nhầm. Mọi người xung quanh có thể dễ dàng nhận ra sự thiếu chân thành, thiếu đam mê khi bạn cố gắng ép bản thân làm điều gì đó. Nhưng tiếc thay, điều này lại là một thực trạng phổ biến hiện nay, nhất là các bạn trẻ. Việc so sánh bản thân với người khác hay thậm chí đố kỵ với họ sẽ khiến bạn ngày càng suy nhược và thiếu tự tin vào bản thân mình. Bạn hãy là chính mình, hãy tự tin đón nhận điều mình yêu thích. Lúc này đây, bạn sẽ luôn thu hút người khác bằng chính những điểm tương tự và ngược lại. Họ sẽ tôn trọng hơn khi bạn là chính mình. 4. Không quan trọng hóa vấn đề. Trong trường hợp gặp phải vấn đề hay khó khăn nào đó thì điều tốt nhất bạn nên làm là không quan trọng hóa, phóng đại tính chất của vấn đề, chuyện bé xé ra to. Vì như vậy, chỉ khiến sự việc ngày càng trở nên nghiêm trọng hơn mà thôi. Thực sự các vấn đề, rắc rối tự chúng không tồn tại mà do cách nhìn nhận và đánh giá của mỗi cá nhân. Nếu bạn không thấy nó là một vấn đề, tự khắc đó chỉ là một chuyện đơn giản. Đơn giản hóa cuộc sống hay đơn giản hóa mọi vấn đề là nền tảng cho sự lạc quan, suy nghĩ tích cực. Thậm chí, đây cũng chính là nền tảng để bạn có được sự cân bằng giữa công việc và cuộc sống cá nhân. Trong vài khía cạnh của cuộc sống, sự hoàn hảo là tốt nhưng có nhiều vấn đề không cần thiết phải như vậy. Bạn cần đơn giản hóa một số việc để cuộc sống của mình dễ thở và đơn giản hơn. 5. Bạn phải vượt qua nỗi sợ hãi. Nỗi sợ hãi đôi khi có thể là nguyên nhân chính làm trì hoãn khả năng hoàn thành nhiệm vụ của bạn. Nỗi sợ hãi khiến bạn thiếu đi sự tự tin trong cuộc sống. Mạnh mẽ vượt qua nỗi sợ hãi của bản thân, vượt qua khó khăn để thành công chính là khi bạn chiến thắng bản thân mình. Bản năng sinh tồn của chúng ta luôn nằm trong tiềm thức và tạo ra những nỗi sợ không được định hình. Nó giúp ta tồn tại, giúp ta nhận thức được hiểm nguy nhưng nếu không điều khiển được nó, chúng ta sẽ không thể trưởng thành và mạnh mẽ được. Sợ hãi là một trạng thái tâm lý tiêu cực làm mất dần đi hạnh phúc và ngăn cản sự phát triển của bạn trong suốt cuộc đời. Để cố gắng vượt qua khó khăn, vượt qua nỗi sợ hãi thì điều bạn cần sự trưởng thành về tâm hồn. Và để có thể trưởng thành, bạn cần phải có thời gian, sự quyết tâm và kiên trì luyện tập. 6. Thay đổi bản thân mình. Cuộc sống là một chuỗi những khó khăn, thử thách yêu cầu mỗi con người chúng ta phải nỗ lực,
thay đổi bản thân không ngừng để có thể thích nghi được với từng hoàn cảnh, từng trường hợp. Chính vì vậy, sự thay đổi có ý nghĩa vô cùng lớn và là một trong những yếu tố hàng đầu để làm nên thành công. Thay đổi bản thân có nghĩa là chúng ta thay đổi về tư tưởng, tư duy, quan niệm, phong cách học tập hay làm việc sao cho phù hợp với từng hoàn cảnh, môi trường nhất định. Cuộc sống là sự trôi đi của thời gian và nó luôn thay đổi từng ngày, thậm chí từng giờ, từng phút, từng giây. Do đó, ta cần phải thay đổi bản thân mình để có được những phương pháp mới, những bài học mới, cách làm việc mới. Từ đó, đáp ứng nhu cầu của công việc của xã hội. Tuy nhiên, sự thay đổi này chỉ thật sự có ý nghĩa khi bạn hiểu rõ được công việc và năng lực của mình để thay đổi theo hướng tích cực, phù hợp với khả năng cá nhân. Như vậy, chúng ta cần sẵn sàng mở rộng tư duy, liên tục nắm bắt tình hình công việc, lựa chọn thời điểm thích hợp để thay đổi sao cho phù hợp với khả năng và điều kiện của xã hội. 7. Không gì là không thể. Tất cả mọi sự việc dù là khó khăn đến đâu cũng đều có cách giải quyết của riêng nó. Điều kỳ diệu luôn hiện hữu và luôn xảy ra mỗi ngày. Bạn cố gắng không phải vì muốn khiến ai cảm động, cũng không phải là làm cho ai xem, mà là để bản thân có thể thoát ra khỏi vòng luẩn quẩn và có thể sống một đời theo cách bạn muốn. Mỗi ngày trôi qua hãy cho bản thân mình một hy vọng, hãy thử không buồn phiền vì ngày mai, không than thở vì những gì đã qua và chỉ đơn giản là để ngày hôm nay, để hiện tại tốt đẹp hơn. Sẽ có những thời điểm, bạn thất vọng vì đặt niềm tin không đúng chỗ. Dẫu vậy, nhưng hãy luôn nhớ đừng bao giờ tỏ ra bi quan, chán nản bởi cuộc đời không phải là một cuộc đua. Nó là một hành trình dài để chúng ta từng bước vượt qua, từng bước chiêm nghiệm ý nghĩa cuộc sống. Điều quan trọng không phải là phần thưởng khi bạn đến đích mà chính là những gì bạn trải qua trên từng chặng hành trình mình đi. Khi ta còn trẻ, ngay cả đa sầu đa cảm hay những việc nhỏ nhất cũng thổi phồng đến kinh thiên động địa. Nhưng khi trưởng thành, ta lại học được rằng càng đau sẽ lại càng lặng lẽ. Bất luận là hôm nay, bạn đã phải đối mặt với điều gì thì cũng hãy kiên trì bước tiếp, cho bản thân mình chút khẳng định. Đợi đến một ngày nào đó nhìn lại, bạn mới biết rằng mình đã kiên cường đến nhường nào. Trên thực tế chúng ta kiên cường hơn rất nhiều những gì mình có thể tưởng tượng. Bạn thân mến, cuộc sống của chúng ta không phải là một con đường thẳng trải đầy hoa hồng mà là con đường sỏi đá với rất nhiều ngã rẽ. Chỉ khi bạn dám vượt qua con đường đó thì bạn mới chạm đến ngưỡng cửa của thành công. Cuộc sống vốn rất ngắn ngủi. Vì vậy mỗi chúng ta hãy là chính mình, luôn vui vẻ, tự do và tin tưởng vào những gì mình đã lựa chọn các bạn nhé. Chúc các bạn thành công trong cuộc sống. Xin chào các bạn, hẹn gặp lại.